trên cánh đá vắng đi đến dưới khung giờ từng giọt lắng ân gửi cho từng đời cơn mưa đã hằn. Cái Giai mà đứng cạnh xe mới là đã thấy đẹp trai rồi mọi người đúng không? Mọi người công nhận không nhỉ? Vâng, cảm ơn Giáp trong thời gian vừa rồi đã đồng hành với công ty, tin tưởng và lựa chọn mua xe tại Trung Auto, và nhất là độ xe nữa. Các độ xe nhiều không Khoa? Nhiều, vâng, nhiều thế nào thì để em Khoa giới thiệu cho mọi người nhá. Thì là sau một quãng thời gian chờ đợi và nhận xe thì hôm nay nhận xe thì cảm xúc của anh như nào, anh phát biểu cảm xúc của anh lúc này? Vui, hồi hộp. Lần đầu được sử dụng Cái lúc mà bóc biển cho anh này em nói thật em cũng hồi hộp đấy. Đây mọi người nhìn quả biển này 04955, sớm một tí nữa thôi là quả biển này thành hơi bị hot luôn. Thì là em chúc anh và gia đình sắp tới là thứ nhất là làm ăn phát tài phát lộc 8386. Vâng, em cảm ơn anh đã qua ủng hộ của em. Cảm ơn em nhá.